Bánh trứng cút nướng có phải là một trong những món ăn vặt mà mấy bạn yêu thích không? Hôm nay cùng mình làm nha. Chuyện là bà chị mới mua một cái khuôn bánh khọt chưa có bóc tem luôn á. Tôi đem đi làm bánh trứng cút nướng. Bây giờ mấy cái khuôn bánh khọt này nè, nó làm chống dính hết tiện ghê nơi. Lúc này làm rồi mới thấy tiếc, ước gì bỏ 2 cái trứng ăn cho đã. Ở nhà còn một số tép rang sẵn nè, mình có hành rồi phô mai, con bò không cho lên, nếu có xúc xích hoặc là chà bông nữa cũng ngon nha. Nói chung là topping mấy bạn thích gì thì bỏ lên đó. Rồi mình sẽ đậy nắp lại. Nếu mà muốn ăn lòng đào thì không cần trở mặt, còn mình thì mình trở mặt để ăn chín cho chắc chắn. Mình sẽ cho hành phi lên trên ăn cùng với mayonnaise và tương ớt nha.